Xin chào các bạn, rất vui được gặp lại trên kênh của mình. Có một phương pháp trồng hoa lan rất đơn giản để giúp cho những cây hoa lan của chúng ta luôn có được những bông hoa đẹp hơn, phát triển được những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Và hơn hết, chúng ta có thể thay thế cho chất trồng truyền thống. Và điều này hoàn toàn tuyệt vời. Các bạn sẽ có được những chậu hoa phong lan phát triển rất khỏe mạnh. Và trên kênh mình đã có chia sẻ rất nhiều cách, các bạn có thể xem thêm. Và cách làm này nó sẽ giúp cho những cành hoa được phát triển nhanh hơn. Những bông hoa lan sẽ nở rộ và lâu tàn hơn. Một phương pháp trồng tuyệt vời. Các bạn hãy sử dụng gạo, nó có chứa rất nhiều dưỡng chất rất tốt cho hoa lan và những cây trồng khác. Hãy dùng 3 thìa. Cho vào 500 ml nước. Và chúng ta sẽ để sau 2 giờ. Các bạn sử dụng thêm cà phê. Cà phê có tính kháng khuẩn tự nhiên và đây là dưỡng chất an toàn và bền vững cho hoa lan phát triển. Hãy dùng 1 thìa. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Để trồng theo cách này, đầu tiên các bạn cần phải bỏ hết chất trồng cũ. Vì đây là chất trồng trong môi trường công nghiệp. Hoặc nếu những cây hoa lan các bạn đã trồng ở nhà thì chúng ta vẫn phải làm điều này. Sau đó các bạn hãy cắt bỏ những rễ hư và những rễ bị khô.
Sau đó các bạn hãy rửa cho thật sạch. Sau đó các bạn sẽ lau lại những chiếc lá này cho thật khô. Sau khi nước cà phê đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn sẽ khuấy đều gạo lên và hãy cho nước gạo vào chung. Các bạn sử dụng bông mềm. Sau đó sẽ lau cho các chiếc lá. Và cách làm này nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn khi chúng ta trồng thì cây sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Và cũng là cách để giúp cho những cây hoa lan rất yếu nó sẽ được hồi sinh, phục hồi khỏe mạnh hơn. Sau đó các bạn sẽ đặt những chiếc rễ vào đây. Và chúng ta hãy cho nước này vào. Các bạn sẽ ngâm gốc trong nước này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan này được hồi sinh rất nhanh. Sau đó các bạn hãy dùng nước này để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được xanh tốt. Cây phát triển khỏe mạnh. Và chúng ta có thể dùng cách làm này mỗi tháng từ 1 đến 2 lần. Khi các bạn sử dụng cách làm này thì những cây hoa lan dù yếu ớt và kém phát triển nó cũng sẽ được rất xanh. Và cũng là cách để loại bỏ bụi bẩn trên hoa lan rất hiệu quả. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn hồi sinh những chiếc rễ rất khỏe. Và rễ luôn phát triển rất tốt với cách làm này. Hoa lan sẽ được xanh hơn, khỏe hơn. Sau đó các bạn lấy cây hoa lan ra. Và chúng ta hãy để cây ở nơi mát trong 1 ngày. Và sau 1 ngày các bạn sẽ trồng lại cây. Các bạn có thể trồng bằng bất kỳ loại chậu nào mà chúng ta muốn.
đặt tất cả những chiếc rễ vào đây. Sau đó hãy cho nước vào. Chúng ta chỉ kiểm tra để thêm nước. Và nếu như có những chiếc rễ bị hư, hãy cắt bỏ và thay nước. Cách làm này sẽ giúp cho cây hồi sinh và phát triển rễ rất nhanh. Và dùng nước để tưới phun sương giữ ẩm cho lá. Các bạn nên áp dụng cách làm này mỗi tuần một lần để nó sẽ hỗ trợ thêm. Đặt cây ở nơi có ánh sáng và thoáng mát. Với cách làm này, các bạn có thể trồng những loài hoa lan khác nhau. Nó cũng sẽ phát triển rễ rất tốt. Và những cây hoa lan rất yếu, nó vẫn mọc được những chiếc rễ rất khỏe mạnh. Một trong những cách trồng hoa lan mà chúng ta sẽ giúp cho cây luôn có được bộ rễ khỏe. Đây là những cây hoa lan rất yếu, nhưng khi được trồng theo phương pháp này, nó vẫn hồi sinh và rễ đã phát triển được tốt hơn. Và đây cũng là một cách trồng này. Rễ phát triển rất tốt và nó giúp cho những cành hoa được hồi sinh rất khỏe. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và luôn có những phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Nếu các bạn thấy nước này bị bẩn, chúng ta hãy thay. Hoa lan có thể dễ dàng phát triển trong môi trường trong nước theo cách này. Hoa lan của chúng ta sẽ luôn xanh tốt và rất khỏe mạnh với cách trồng này. Rễ phát triển được rất nhanh. Các bạn sẽ tiết kiệm được thời gian cho những cây hoa lan yếu và kém phát triển theo cách này. Và đây là những cây hoa lan rất yếu. Khi chúng ta thực hiện cách làm này, những bông hoa vẫn phát triển và vẫn nở hoa một cách rất tuyệt vời. Luôn có những lựa chọn và những cách trồng khác nhau để các bạn dễ dàng chăm sóc cho hoa lan phát triển. Trên kênh mình có thêm nhiều phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Và chúng ta sẽ có được những cây hoa lan phát triển theo cách này. Và với cách làm này, hoa lan của các bạn sẽ phát triển luôn khỏe mạnh, có nhiều rễ tốt hơn. Để những cây hoa phong lan luôn có được nhiều hoa, hoa luôn nở nhiều, tươi đẹp và rực rỡ hơn, cây cần phải phát triển được xanh tốt, luôn được khỏe mạnh và rễ phải được tốt hơn. Hôm nay tôi chia sẻ một phương pháp rất đơn giản để những cây hoa lan yếu và chậm phát triển nó sẽ được hồi sinh, được xanh tốt
và có được rễ khỏe mạnh hơn. Với cách làm đơn giản và rất dễ, chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển. Và cách làm này sẽ giúp cho những cây hoa lan phát triển nhanh và hoa sẽ nở quanh năm. Các bạn hãy sử dụng 4 chất tỏi. Tỏi có tính kháng khuẩn khử trùng và luôn giúp cho những cây hoa lan được phát triển tốt hơn. Hãy cắt nhỏ ra. Cho tất cả tỏi này vào lọ. Các bạn hãy sử dụng 3 thìa gạo. Gạo có chứa rất nhiều dưỡng chất giúp cho hoa lan phát triển. Cho vào 1 lít nước ở nhiệt độ phòng. Đây là nguồn dưỡng chất rất tốt cho hoa lan phát triển. Hãy cho nước gạo vào đây. Và hãy để ở nơi mát trong 10 giờ. Khi một cây hoa lan mua về hoặc đã trồng, các bạn thấy cây bị héo, hoa kém phát triển, hãy thay chậu cho cây. Và đối với những cây hoa lan như thế này, chúng ta không được tưới nước, vì sẽ tạo điều kiện cho nấm và vi khuẩn phát triển rất nhiều. Chất trồng này giữ ẩm cao, và đây là nguyên nhân rất dễ làm cho hoa lan bị thối. Hãy kiểm tra và cắt bỏ những rễ hư và những rễ thối này. Và hãy giữ lại những rễ này để giúp cây hồi sinh tốt hơn. Và sau 10 giờ, dinh dưỡng này đã nhiều. Hãy lọc bỏ cặn. Hãy dùng ngay nước này.
Sau đó sẽ lau cho những chiếc lá. Nó sẽ bổ sung vitamin B và giúp cho những cây héo được hồi sinh. Khi được phục hồi thì cây sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Và trong quá trình để 10 giờ thì nó sẽ giúp cho tỏi không còn nóng. Điều này sẽ giúp ích cho những cây hoa lan được phát triển tốt hơn. Hãy cho nước này vào đây. Hãy ngâm phần gốc như thế này trong 30 phút. Nó giúp cho rễ hồi sinh thì sẽ không bị thối. Và hãy dùng phần nước còn lại này để chăm sóc cho những cây hoa lan yếu và chậm phát triển. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được xanh. Cây sẽ không bị nấm, không bị côn trùng. Và điều này sẽ khuyến khích các vi sinh vật có lợi phát triển rất nhanh. Nó hỗ trợ rất tốt để những cây hoa lan của chúng ta không bị nấm. Lá cứng cáp, rất xanh và khỏe. Đây là một trong những cách rất tuyệt vời để hồi sinh và giúp cho hoa lan được phát triển tốt hơn. Những chiếc lá mới được hồi sinh rất tốt và nên áp dụng 14 ngày một lần. Nó luôn xanh và được khỏe hơn rất nhiều. Sau 30 phút, gốc cây đã được hấp thụ những dưỡng chất từ gạo và tỏi rất tốt. Hãy để ở nơi mát trong 1 ngày. Và sau 1 ngày, khi kiểm tra thấy những chiếc rễ này nó đã được khô. Đây là lúc để chúng ta hồi sinh cây rất dễ. Nó sẽ phát triển được rễ rất nhanh và rất khỏe. Hãy sử dụng một ly nhựa, đặt tất cả rễ vào đây. Sau đó hãy cho nước lọc vào. Và nước chỉ chạm 1/10 của những chiếc rễ này. Chỉ cần một trong những chiếc rễ tiếp xúc với nước là cây hoa lan sẽ được hồi sinh. Gốc của cây không chạm vào nước. Để ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Kiểm tra rễ hư để cắt bỏ và thay nước. Nó giúp cho hoa lan như thế này được hồi sinh rất dễ. Dùng nước để phun sương hỗ trợ cho lá 4 ngày một lần để giúp cho lá được phục hồi nhanh. Là một trong những phương pháp đơn giản và rất dễ. Và với cách làm này, mình đã thực hiện thành công trên cây hoa lan này. Nó đã giúp cho cành hoa phát triển nhanh và rễ được hồi sinh rất tốt và rất khỏe. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan phát triển được rễ rất tốt. Khi đặt vào nước, những chiếc rễ sẽ hoạt động và giúp cho cây hoa lan được hồi sinh sau 2 tháng. Khi các bạn sử dụng cách làm này, nó cũng sẽ giúp cho cành hoa được hồi sinh tốt hơn. Và với những cây hoa lan, chúng ta cần phải kiên trì.
Và những chiếc lá này cũng đã xanh và rất cứng. Các bạn có thể xem thêm từ những cách mà mình đã có chia sẻ. Các bạn có thể đợi cho những chiếc rễ này dài và phát triển được tốt hơn. Sau đó chúng ta sẽ trồng lại hoặc cố định. Trồng trong môi trường trong nước như thế này đều rất tốt. Khi đặt vào nước thì về lâu dần những chiếc rễ nó sẽ thích nghi với môi trường này và giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh rất tốt. Phương pháp rất tuyệt vời. Và chúng ta sẽ có được những cây hoa phong lan phát triển rất khỏe mạnh. Khi các bạn thấy nước bị bẩn, hãy thay nước. Hoặc có những chiếc rễ bị hư, chúng ta nên cắt bỏ và đặt vào đây. Thay nước cho chậu cây. Và chỉ bao nhiêu đây nước. Một cách làm đơn giản, nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn được hồi sinh tốt hơn. Khi chúng ta trồng lại thì cây sẽ luôn được xanh và khỏe. Nó sẽ không bị héo lá. Và điều này sẽ giúp cho những chiếc rễ được hồi sinh, phát triển tốt hơn. Luôn hy vọng từ những cách làm này sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều, để hoa lan phát triển được khỏe mạnh, luôn được xanh và tốt hơn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công